liệu họ có kế hoạch tái hôn? Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đưa con trai đến trường, bước chân đồng điệu của họ giống như một cặp vợ chồng già, thể hiện mối quan hệ gắn bó. Một trong những cặp đôi nổi tiếng gây xúc động nhất không thể phủ nhận là Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Thông báo kết hôn rồi ly hôn vội vã đã để lại vô số tiếc nuối. Giờ đây, cả hai được chụp ảnh cùng nhau, một cảnh tượng hiếm hoi khi đưa con trai Tương Hương đến trường. Bước chân đồng điệu và sự tương tác hài hòa của họ ngay lập tức làm dấy lên những đồn đoán về việc tái hôn trên mạng. Mới đây, một người qua đường đã bắt gặp họ trên đường đến trường vào sáng sớm. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện giản dị, không trang điểm, ăn mặc đơn giản và gần gũi, toát lên vẻ dịu dàng và điềm tĩnh. Phùng Thiệu Phong ăn mặc giản dị và khiêm tốn, lặng lẽ đi cùng cô. Cả hai bước đi cạnh nhau, nhịp độ và sải bước gần như giống hệt nhau, thể hiện sự ăn ý đáng chú ý. Trên đường đi, họ không cố gắng tránh mặt nhau hay giữ khoảng cách. Thỉnh thoảng, họ trao đổi vài lời thì thầm, vẻ mặt thư thái và tự nhiên, không hề có sự gượng gạo hay xa cách thường thấy ở các cặp vợ chồng ly hôn. Thay vào đó, họ trông thoải mái và dễ chịu như những thành viên trong gia đình. Họ dành toàn bộ thời gian cho con, cẩn thận đưa đón con đến trường, tạo nên một bầu không khí tràn ngập tình yêu thương của cha mẹ. Kể từ khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong luôn giữ mối quan hệ kín đáo, thường xuyên thay phiên nhau dành thời gian cho con và cùng nhau đón con từ trường. Họ chưa bao giờ làm suy yếu nhau hay gây gổ công khai. Không giống như nhiều cặp đôi nổi tiếng khác cắt đứt quan hệ sau ly hôn, họ luôn ưu tiên con cái, duy trì một mối quan hệ trang trọng và hòa thuận. Vì sự tương tác của họ rất tự nhiên và hài hòa, cư dân mạng đã bàn tán sôi nổi, nhận xét rằng họ trông giống như một cặp vợ chồng đã kết hôn lâu năm, không chỉ giữ khoảng cách lịch sự vì lợi ích của con cái, mà mối quan hệ riêng tư của họ rõ ràng đã ấm áp hơn. Nhiều cư dân mạng thốt lên, nhìn vào sự thấu hiểu ngầm và bầu không khí họ có với nhau, thực sự cảm giác như họ đang quay lại với nhau. Một số người nhận xét rằng cuộc hôn nhân vội vã và ly hôn hấp tấp của họ là do sự bốc đồng của tuổi trẻ. Giờ đây, với thời gian và sự trưởng thành, việc thường xuyên liên lạc vì con cái đã giúp họ dần tìm lại được sự thoải mái mà họ từng có. Với những giá trị tương đồng và một đứa con làm sợi dây liên kết, cả hai bên hoàn toàn có thể tái hợp nếu họ sẵn sàng buông bỏ quá khứ. Tuy nhiên, cả hai đều chưa công khai bình luận về mối quan hệ của mình, giữ thái độ kín đáo và tập trung vào việc hoàn thành trách nhiệm làm cha mẹ và âm thầm hỗ trợ sự phát triển của con cái. Những lần xuất hiện tự nhiên cùng nhau và những tương tác hài hòa của họ đã làm dấy lên hy vọng của nhiều cư dân mạng, những người đang háo hức chờ đợi thông báo chính thức về sự hòa giải của họ và mong muốn một gia đình hạnh phúc đoàn tụ. Bất kể cuối cùng họ có chọn tái hôn hay không, mối quan hệ trang trọng hiện tại, việc cùng nhau nuôi dạy con cái và sự tôn trọng lẫn nhau của họ đã rất đáng khen ngợi. Chúng tôi chúc Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong hạnh phúc trong tương lai, và nếu họ có thể tái hợp, đó sẽ là một kết thúc thực sự trọn vẹn. Nhận định ban đầu của Trương Nghệ Mưu đã trở thành sự thật. Việc Triệu Lệ Dĩnh tạm ngừng đóng phim suốt một năm đã làm dấy lên tin đồn về việc tái hôn và chăm sóc con cái, trong khi các nữ diễn viên sinh sau năm 1985 đang bận rộn chạy theo các dự án và nâng cao danh tiếng. Triệu Lệ Dĩnh đã cố tình tạm dừng, dành một năm để suy ngẫm và trưởng thành. Cô từ chối những kịch bản dập khuôn, dành thời gian cho con cái và học hỏi các kỹ năng hậu trường, thậm chí còn gây ấn tượng với Trương Nghệ Mưu bằng bước đột phá của mình. Trong thời đại mà các chủ đề thịnh hành bịa đặt những câu chuyện về người nổi tiếng, cách tiếp cận kiên trì, không theo khuôn mẫu này thể hiện sự sáng suốt thực sự. Trong khi các nữ diễn viên sinh sau năm 1985 vẫn đang tất bật giữa phim trường, thảm đỏ và các chủ đề thịnh hành, Triệu Lệ Dĩnh đã cố tình rút lui khỏi việc đóng phim hoàn toàn trong năm lẽ ra phải là năm nổi bật nhất của cô. Khía cạnh thực sự đáng chú ý ở đây không chỉ là việc cô vắng mặt khỏi phim trường, mà còn là việc cô có những vai diễn, danh tiếng và sự nổi tiếng để tận dụng, nhưng cô lại chọn cách dừng lại. Sau khi hoàn thành quay phim Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, vào tháng 5 năm 2025, Triệu Lệ Dĩnh không có bất kỳ thông báo dự án mới nào hay hình ảnh do gì nào từ phim trường cho đến tháng 5 năm 2026. Sự xuất hiện trước công chúng của cô giảm đáng kể và công ty quản lý chủ yếu phát hành các tài liệu cũ. Đối với các diễn viên khác, điều này có thể dẫn đến suy đoán về vấn đề nguồn lực, nhưng trong trường hợp của cô ấy, tình hình phức tạp hơn. Bởi vì Triệu Lệ Dĩnh không phải là kiểu người thích dành thời gian cho việc quay phim. Đã hoạt động trong ngành giải trí nhiều năm, cô luôn được biết đến với sự thẳng thắn, khả năng gánh vác một chương trình và sự chăm chỉ. Cô liên tục làm việc không ngừng nghỉ, quay hết dự án này đến dự án khác, dường như không bao giờ muốn thoát khỏi áp lực. Chính vì cô ấy từng bận rộn như vậy nên việc đột ngột nghỉ ngơi một năm đã gây xôn xao dư luận. Trong cùng thời gian đó, Dương Mịch đang quay một loạt phim truyền hình hiện đại với những bức ảnh do dỉ liên tục xuất hiện. Đường Yên là một diễn viên thường xuyên có mặt trên phim trường với lịch trình dày đặc, và Lưu Thiểm cũng liên tục nhận các vai diễn trong phim cổ trang mới, duy trì hình ảnh ổn định trước công chúng. Nhịp độ của ngành giải trí là như vậy, đặc biệt là đối với các nữ diễn viên sinh năm 1980.
Ai cũng biết rằng việc dừng lại là rất rủi ro, thị trường ghi nhớ mọi người, và đôi khi rất khắc nghiệt. Nếu bạn không xuất hiện trong 3 tháng, mọi người sẽ hỏi bạn đã ở đâu. Nếu bạn không tham gia một dự án nào trong 1 năm, thế giới bên ngoài sẽ bắt đầu viết nên số phận của bạn. Vì vậy, việc Triệu Lệ Dĩnh im lặng trong năm nay nhanh chóng được dệt thành một câu chuyện quen thuộc hơn, không phải công việc của cô ấy, không phải kế hoạch sự nghiệp của cô ấy, mà là hôn nhân, sinh con và việc giải nghệ khỏi ngành giải trí. Vào tháng Giêng, cô và Phong Thiếu Phong xuất hiện cùng nhau tại hoạt động phụ huynh con cái của trường con họ ngồi cạnh nhau, hành động khá dè dặt. Điều ban đầu chỉ là một bức ảnh bình thường của cặp vợ chồng đã ly hôn, tập trung vào sự trưởng thành của con cái, nhanh chóng được khuếch đại thành màn dạo đầu cho cuộc tái hôn và hashtag ngay lập tức trở thành xu hướng trên mạng xã hội. Vào tháng 4, tại buổi biểu diễn tài năng của con trai họ, hai người lại cùng nhau tham dự. Trước khi con trai họ lên sân khấu, cậu bé có vẻ lo lắng và họ gần như đồng thời đưa tay ra an ủi cậu. Hai bàn tay chạm vào nhau trong giây lát, cử chỉ vô thức của bậc cha mẹ này đã bị ghi lại như một bằng chứng mới. Một khi sự chú ý bắt đầu, nội dung tiếp theo ngày càng trở nên thái quá. Một số tin đồn bịa đặt rằng Triệu Lệ Dĩnh đang mang thai đứa con thứ hai, những người khác nói rằng Phong Thiếu Phong đã từ chối công việc để ở bên cạnh cô, và những người khác còn thái quá hơn tuyên bố rằng mẹ của Phong đã đến thăm cô với số trang sức trị giá hàng triệu đô la để thuyết phục cô tái hôn. Những câu chuyện này nghe có vẻ vô cùng kịch tính, giống như những mẩu chuyện vụn vặt từ một bộ phim truyền hình cũ về những gia đình giàu có. Vấn đề là, bất cứ khi nào một nữ nghệ sĩ tạm thời ngừng làm việc, bất cứ khi nào cô ấy dành thời gian cho cuộc sống cá nhân, thế giới bên ngoài luôn cố gắng lấp đầy khoảng trống bằng câu chuyện kết hôn và sinh con. Như thể lý do duy nhất khiến một nữ diễn viên nổi tiếng có thể nghỉ ngơi là vì những diễn biến mới trong cuộc sống gia đình của cô ấy. Ngày 9 tháng 5, công ty quản lý của Triệu Lệ Dĩnh đã ra thông báo pháp lý khởi kiện 107 bình luận phỉ báng ác ý. Động thái này rất mạnh tay và trực tiếp. Trước đây, cô thường chọn cách im lặng trước những tin đồn, hay nói đúng hơn, cô đã quen với việc vượt qua cơn bão dư luận bằng cách không phản hồi. Nhưng lần này thì khác, lần này không chỉ là những lời đồn đoán thông thường, đời tư của cô liên tục bị khai thác, thậm chí cả những hoạt động công khai của con cô cũng trở thành chủ đề bàn tán trên mạng. Sau khi công ty quản lý can thiệp, tình hình đã được đưa trở lại tâm điểm chú ý và mọi người cuối cùng cũng có thể chuyển sự chú ý từ cô ấy đã tái hôn chưa sang một câu hỏi cơ bản hơn, tại sao cô ấy dám ngừng diễn xuất? Triệu Lệ Dĩnh thực ra đã trả lời câu hỏi này. Trong một cuộc phỏng vấn trên tạp chí hồi tháng 2, cô ấy đã đề cập rằng sau khi hoàn thành bộ phim Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, cô ấy dự định tạm ngừng diễn xuất, sống chậm lại và suy ngẫm. Cô ấy không muốn diễn xuất chỉ vì mục đích diễn xuất, cũng không muốn mù quáng chấp nhận những kịch bản dập khuôn, tương tự nhau. Câu nói này, nếu chỉ xét riêng lẻ, nghe có vẻ như một lời nói thông thường, nhưng trong bối cảnh những hành động của cô ấy trong năm qua, đó không chỉ là lời nói suông mà là một lựa chọn nghề nghiệp được thực hiện triệt để. Người thực sự củng cố lập trường này chính là Trương Nghệ Mưu. Trong quá trình quảng bá phim Bài 20 năm 2024, ông đã công khai khen ngợi Triệu Lệ Dĩnh, nói rằng cô ấy đã khiến tôi bất ngờ lớn và vượt qua giới hạn của chính mình. Việc một đạo diễn nổi tiếng khen ngợi diễn viên không phải là điều lạ là tại sao ông lại khen ngợi cô ấy theo cách này. Trong quá trình quay phim Bài 20, kịch bản gốc có nhân vật người mẹ bình thường và người con gái bị khiếm thính. Triệu Lệ Dĩnh đã chủ động đề xuất thay đổi, biến nhân vật người mẹ thành người câm điếc. Điều này tạo ra một mối quan hệ phức tạp hơn và gánh nặng gia đình lớn hơn, một đề xuất mà Trương Nghệ Mưu đã ngay lập tức chấp nhận. Trong quá trình quay phim, để hóa thân tốt hơn vào nhân vật, cô ấy hiếm khi nói chuyện trong giờ nghỉ, gần như liên tục đắm mình vào vai diễn. Ban đầu Trương Nghệ Mưu nghĩ rằng cô ấy chỉ là người hướng nội và ít nói, nhưng sau đó nhận ra đây là sự lựa chọn có chủ đích của cô để thể hiện nhân vật một cách thuyết phục. Đây là phần đáng chú ý nhất của câu chuyện. Triệu Lệ Dĩnh không biến mất hay rút lui trong năm nay, cô ấy chỉ đơn giản là chuyển trọng tâm từ mình có thể tiếp tục đóng phim không sang việc đóng phim này có đáng không. Trong một ngành công nghiệp mà năng suất cao thường được đánh đồng với tính chuyên nghiệp và việc thường xuyên xuất hiện trước công chúng được coi là an toàn, sự lựa chọn này dường như đi ngược lại trực giác, thậm chí là bất lợi. Nếu bạn không xuất hiện trước công chúng, các chủ đề thịnh hành sẽ tạo ra những câu chuyện về bạn. Nếu bạn không tham gia các dự án, thị trường sẽ tính toán vị trí của bạn. Ngược lại, nếu một diễn viên đạt đến một giai đoạn nhất định trong sự nghiệp và chỉ có thể chứng minh bản thân bằng cách liên tục lấp đầy lịch trình của mình, đó mới là sự thụ động thực sự. Trong thời gian nghỉ 1 năm, cô ấy đã dành thời gian cho con mình, bù đắp cho thời gian đã mất trong lịch trình làm việc dày đặc. Cô ấy cũng nghiên cứu kịch bản và tìm hiểu về công việc hậu trường, chuẩn bị cho sự chuyển đổi nghề nghiệp trong tương lai. Những chuyện này không giật gân, không thú vị, thậm chí cũng không đáng đưa tin, nên dễ bị lu mờ bởi những chủ đề ồn ào hơn như tái hôn hay sinh con thứ hai.
Nhưng sự nghiệp lâu dài của một diễn viên thường không phụ thuộc vào việc nắm bắt xu hướng, mà phụ thuộc vào việc họ có sẵn sàng duy trì sự ổn định, cam kết giữ vững vị thế của mình ngay cả trong những thời điểm hỗn loạn nhất. Công chúng luôn tập trung vào việc Triệu Lệ Dĩnh có tạm nghỉ hay kết hôn hay không, nhưng ít ai thực sự xem xét liệu quyết định giảm tốc độ làm việc ở đỉnh cao sự nghiệp của một nữ diễn viên hàng đầu chỉ đơn thuần là sự liều lĩnh hay là một hình thức sáng suốt đáng quý hơn. Nếu là bạn muốn thấy một người nổi tiếng liên tục làm việc hay một diễn viên thực sự sẵn sàng nghỉ 1 năm cho một vai diễn hay?